Xin chào các bạn. Những ngày qua, căng thẳng Trung Đông lại một lần nữa leo thang khi mà Mỹ và Israel tiến hành các đợt tấn công nhắm vào Iran, đẩy khu vực này đến sát một chu kỳ bất ổn mới. Trong mọi kịch bản xung đột tại Trung Đông thì có một yếu tố luôn mang tính sống còn, đó là biển, nơi tập trung các tuyến vận tải năng lượng, các căn cứ quân sự chiến lược và những điểm nghẽn có thể làm rung chuyển kinh tế toàn cầu. Với phần lớn các quốc gia thì biển là niềm kiêu hãnh và cũng là cửa ngõ sống còn, từ nguồn dầu mỏ và hải sản trù phú cho đến tiềm năng du lịch và thương mại không biên giới. Biển luôn là một biểu tượng của cơ hội và phát triển. Vì vậy mà các nước không có biển thường khao khát tìm đủ mọi cách để vươn ra đại dương. Nhưng điều này có vẻ không đúng với Iran, gã khổng lồ của Trung Đông sở hữu đường bờ biển dài 2.815 km, trong đó phía Bắc có 740 km giáp với biển Caspi, thực chất là một hồ nước mặn, là tuyến đường thương mại nối với Kazakhstan và Nga, còn phía Nam là 2.075 km kéo dài từ vịnh Ba Tư đến vịnh Oman, tạo thành các cầu nối với các quốc gia khác. Nhưng điều kỳ lạ ở đây là dân cư rất thưa thớt, trái ngược với phần còn lại của thế giới, khi có tới gần nửa dân số toàn cầu đang sinh sống ở khu vực ven biển. Vậy điều gì đã khiến một quốc gia giàu tài nguyên và sở hữu vị trí chiến lược ở vùng vịnh lại ngoảnh mặt với biển? Liệu đây có phải các mối đe dọa quân sự, căng thẳng địa chính trị hay những bài toán kinh tế xã hội phức tạp đã buộc Iran phải đóng cửa với đại dương, hay còn bí mật nào sâu xa hơn liên quan đến lịch sử và văn hóa đang âm thầm chi phối quyết định này? Các bạn hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu ngay bây giờ nha! Vị trí địa lý hiểm hóc của Iran. Iran sở hữu diện tích lên tới 1.648.195 km2, nhưng phần lớn lãnh thổ là đồi núi và sa mạc. Theo các nghiên cứu, hơn 53% diện tích của nước này không thể sử dụng cho nông nghiệp hay là xây dựng các đô thị quy mô lớn, vì đây là vùng đất của những dãy núi đá khô khốc, đất trũng đầy muối và những cơn gió nóng như là đổ lửa. Điển hình là sa mạc Lut, một trong những nơi có nhiệt độ mặt đất cao nhất thế giới. Không những thế, phần lớn khu vực ở phía đông và đông nam gần như hoàn toàn thiếu vắng nguồn nước ngọt, một yếu tố sống còn nếu muốn duy trì bất kỳ hình thức cư trú hay là sản xuất nào. Trong khi diện tích đất có thể canh tác chỉ chiếm khoảng 12% tổng diện tích quốc gia và gần như tập trung toàn bộ ở phía Tây và phía Tây Bắc, nơi giáp với biển Caspi, với lượng mưa nhiều hơn cũng như hưởng lợi từ các con sông nhỏ bắt nguồn từ dãy Zagros. Trên lý thuyết, Iran sở hữu đường bờ biển dài hơn 2.800 km và đây là con số khiến cho nhiều quốc gia phải mơ ước. Nhưng một lần nữa, lý thuyết lại bị thực tế phũ phàng đánh bại. Nếu như phía Bắc giáp biển Caspi có khí hậu ôn hòa hơn với đất đai màu mỡ và có mật độ dân cư khá cao, thì ở bờ biển phía Nam, trải dài theo vịnh Ba Tư và vịnh Oman lại hoàn toàn trái ngược, bởi đây là một trong những khu vực khắc nghiệt bậc nhất hành tinh. Vào mùa hè, nhiệt độ mặt nước biển ở vịnh Ba Tư có thể đạt từ 35 cho đến 36 độ C, thuộc nhóm nóng nhất thế giới. Nguyên nhân không chỉ nằm ở vị trí địa lý gần với chí tuyến Bắc, nơi nhận bức xạ mặt trời cực mạnh quanh năm, mà còn vì độ sâu trung bình của vịnh rất nông, chỉ khoảng 35 mét. Cộng thêm với việc gió biển yếu và hải lưu kém lưu thông đã khiến cho nước biển ở đây gần như bị hun nóng mà không có cách nào thoát nhiệt. Độ ẩm cực cao cũng làm cho hiện tượng bốc hơi diễn ra ồ ạt nhưng lại không làm mát đủ, mà ngược lại tạo thành một nồi hấp khổng lồ bao trùm cả vùng ven biển. Mọi chuyện càng tồi tệ hơn khi mà nhiệt độ không khí quanh vịnh Ba Tư, bao gồm cả khu vực phía nam Iran, thường xuyên chạm ngưỡng 45 cho đến 50 độ C vào mùa hè. Thậm chí chỉ số nhiệt đôi khi có thể vượt ngưỡng 60 độ C, nằm trên ngưỡng chịu đựng của cơ thể con người. Đáng chú ý là từ tháng 6 cho đến tháng 9 còn diễn ra hiện tượng Shazri với luồng gió nóng và ẩm thổi từ vịnh Ba Tư vào đất liền, tạo cảm giác ngột ngạt và mệt mỏi. Nhiều người bị sốc nhiệt, say nắng và có khả năng tử vong nếu không được chăm sóc đúng cách. Không chỉ ảnh hưởng đến con người, điều kiện khí hậu ở đây còn khiến cho việc phát triển kinh tế gần như bất khả thi. Do nhiệt độ cao, lượng mưa trung bình chỉ khoảng từ 200mm mỗi năm, lại không có sông lớn, nên khu vực ven biển phía nam Iran hoàn toàn thiếu nước ngọt. Đồng thời với lượng nước ngầm hạn chế và thiếu hồ chứa lớn, toàn bộ khu vực này vẫn ở trạng thái bán hoang mạc. Hạn hán đã ảnh hưởng đến nền nông nghiệp, làm mất đi khoảng 2,8 triệu tấn lúa mì và 280.000 tấn lúa mạch mỗi năm. Nhiều chuyên gia khí hậu cảnh báo rằng nếu xu hướng nóng lên toàn cầu tiếp tục, thì một số khu vực quanh vịnh Ba Tư, bao gồm cả Iran, có thể trở thành vùng không thể sinh sống vào cuối thế kỷ 21. Vì vậy mà nơi đây hầu như không có đô thị lớn và cũng không thể trở thành trung tâm phát triển như ở UAE hay là Qatar. Khí hậu khắc nghiệt,
hạ tầng thiếu thốn, nước ngọt khan hiếm, tất cả đã khiến cho vùng đất tưởng là lợi thế này trở thành một trong những nơi khắc nghiệt và ít thân thiện nhất với con người. Và đó cũng là lý do căn bản mà Iran không thể và không muốn đổ dân về vùng ven biển phía Nam. Hiện nay, dân số Iran đạt 86.630.000 người với mật độ gần 52,6 người trên 1 km vuông. Trong đó dân số thành thị chiếm 77,4%, tức là vào khoảng 67.052.000 người. Thay vì phát triển đồng đều, quốc gia này phải chọn gom dân cư, hạ tầng, công nghiệp và hành chính vào một khu vực có điều kiện sinh sống ổn định như là Tehran, Isfahan, Shiraz hay là Tabriz. Từ đó thì một nửa đất nước, đặc biệt là các vùng sa mạc phía đông và vùng ven biển phía nam, rơi vào trạng thái gần như bị bỏ hoang. Có thể nói, Iran phải sống trong một nghịch lý khi mà có biển nhưng không được hưởng lợi từ biển, có đất nhưng không thể sử dụng, và khi đan xen các yếu tố đó lại, người ta mới hiểu được sự co cụm thay vì mở rộng của quốc gia này. Một phần dân số lớn bị đổ dồn về các vùng đất trũng có điều kiện sinh sống tốt hơn, gây áp lực lên cơ sở hạ tầng, làm tăng giá nhà, ô nhiễm không khí và cạn kiệt nguồn nước ngọt tại các vùng trung tâm. Trong khi một nửa đất nước vẫn nằm yên trong bóng tối, không ánh đèn đô thị, không dòng xe tấp nập, chỉ có gió sa mạc và dấu vết của những trạm gác quân sự rải rác ven đường. Khu vực tiền tuyến quân sự. Không giống như bao quốc gia khác trên thế giới, biển trong mắt chính quyền Tehran, nhất là vùng vịnh Ba Tư và vùng vịnh Oman, không phải là không gian kinh tế mở hay là để phô diễn vẻ đẹp, mà là tiền tuyến quốc phòng, giữ vai trò bảo vệ cho sự tồn tại của quốc gia. Vịnh Ba Tư và vịnh Oman là một trong những tuyến hàng hải chiến lược nhất thế giới, với điểm kết nối là eo biển Hormuz. Đây cũng là điểm nghẽn kinh tế toàn cầu, nơi 1/5 lượng dầu mỏ thế giới phải đi qua. Vì vậy, khu vực ven biển của Iran mặc nhiên trở thành mặt trận đầu tiên trong bất kỳ một cuộc đối đầu nào, dù là kinh tế, quân sự hay là ngoại giao. Do đó, Iran không thể xem vùng ven biển là một túi tiền, mà nhìn nhận nó như một khu vực rủi ro cao. Khi nhìn vào bản đồ khu vực Trung Đông, ta sẽ thấy rõ điều đó. Toàn bộ đường bờ biển phía nam của Iran đều tiếp giáp trực tiếp với một loạt các quốc gia thân Mỹ, từ Iraq, Kuwait, Bahrain, Qatar cho tới UAE và Oman. Tại đây, căn cứ Al Udeid là nơi đồn trú của 11.000 binh sĩ Mỹ và 100 máy bay, đồng thời là trung tâm chỉ huy của Bộ Tư lệnh Trung tâm, phụ trách Trung Đông, Trung Á và Nam Á. Đồng thời hạm đội 5 thuộc Hải quân Mỹ đóng tại Bahrain thường xuyên tuần tra ngoài khơi vịnh Ba Tư, đi cùng với các tàu sân bay và tàu khu trục hiện đại. Với một quốc gia luôn trong trạng thái bị cấm vận và bị coi là mối đe dọa chiến lược như là Iran, thì vùng ven biển như đang nằm ngay cạnh bên nòng súng của đối phương. Trước tình hình đó, chính quyền Tehran đã bố trí quân sự dọc theo bờ biển. Đầu tiên là các thành phố quan trọng như là Bushehr, Bandar Abbas cho đến Chabahar. Trong đó căn cứ chính của Hải quân Iran nằm tại Bandar Abbas, đóng vai trò trọng yếu trong việc kiểm soát toàn bộ phía đông của vịnh Ba Tư. Xa hơn về phía tây, khu vực Bushehr không chỉ có một cảng lớn mà còn là nơi đặt nhà máy điện hạt nhân lâu đời của Iran, một công trình vừa là biểu tượng độc lập công nghệ, vừa là cái gai trong mắt phương Tây. Nhà máy này còn được Nga hỗ trợ xây dựng và vận hành, là nơi Iran khẳng định mình có thể phát triển hạt nhân dân sự, nhưng phía phương Tây cho rằng Tehran muốn chuyển đổi mục đích sử dụng sang chương trình hạt nhân quân sự. Vì vậy, toàn bộ khu vực này đã bị giám sát chặt chẽ bởi các cơ quan tình báo quốc tế, bị trinh sát điện tử từ các hạm đội Mỹ hoạt động ngoài khơi và luôn nằm trong danh sách các mục tiêu tiềm năng nếu chiến tranh xảy ra. Hơn nữa, khu vực ven biển còn là nơi triển khai hệ thống tên lửa chống hạm và hệ thống phòng không. Các đơn vị của vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran thường xuyên tổ chức tập trận ven biển, thử nghiệm tên lửa Fateh, Nor và Khaji Alpha. Những dòng tên lửa có thể đánh trúng tàu chiến hoặc là mục tiêu ven biển chỉ trong vài phút. Chính sách phòng thủ ven biển của Iran còn được thể hiện rõ qua việc nước này triển khai các hệ thống radar cảnh báo sớm cùng với máy bay không người lái giám sát. Các UAV như là Shahed 129 hay là Mohajer 6 cũng thường xuyên được triển khai tại các căn cứ dọc theo vịnh Ba Tư để giám sát di chuyển của tàu thuyền nước ngoài. Trong trường hợp cần thiết, các UAV có thể tấn công hoặc là cất cánh từ khu vực này để tạo thành một mạng lưới đòn trả đũa nhanh và linh hoạt. Đây là chiến lược phòng thủ chủ động, khi mà Iran không chỉ chờ bị tấn công mà luôn duy trì thế sẵn sàng đánh trả trong vài phút. Một khía cạnh ít người để ý nhưng lại cho thấy rõ vai trò quân sự của vùng biển Iran là việc kiểm soát các tuyến vận tải hàng hải bằng lực lượng hải quân bán chính quy.
Trong nhiều năm, các tàu lực lượng thuộc vệ binh cách mạng đã bị cáo buộc tiếp cận, bám sát, thậm chí là bắt giữ các tàu thương mại đi qua eo biển Hormuz để trả đũa các vụ cấm vận. Đây là một nút thắt với điểm hẹp nhất chỉ rộng 39 km, nhưng là tuyến đường hàng hải quan trọng, nơi đi qua của khoảng 20 triệu thùng dầu, chiếm 20% sản lượng tiêu thụ toàn cầu đi qua mỗi ngày. Do đó, sự hiện diện của khu vực bán chính quy ở ven biển không chỉ là hành động phản ứng mà còn là lời khẳng định rằng Iran sẽ không cho phép bất kỳ quốc gia nào muốn độc quyền kiểm soát các tuyến hàng hải huyết mạch gần lãnh thổ của mình. Bên cạnh đó, nước này đã từng chứng kiến đủ nhiều các cuộc chiến, từ chiến tranh với Iraq trong thập niên 1980, những cuộc đối đầu với Israel và Mỹ, đến các vụ ám sát tướng lĩnh và tất cả các cuộc không kích nhắm vào hạ tầng dầu mỏ hay là hạt nhân gần đây. Tất cả những điều đó đã khiến cho Tehran càng củng cố quan điểm rằng càng xa biển sẽ càng an toàn, vì biển là nơi tiếp xúc đầu tiên với rủi ro và khu vực ven biển là vùng xám mà mọi hoạt động phải được đặt dưới quyền kiểm soát tuyệt đối. Bỏ luôn phần phía đông. Nếu khu vực ven biển là họng súng đối với Iran, thì một nửa diện tích của họ cũng không thể sống nổi. Không phải vì chiến tranh, cũng không phải vì dịch bệnh hay là khủng hoảng, mà đơn giản là vì thiên nhiên không cho phép. Từ ven biển phía nam cho đến toàn bộ khu vực phía đông, Iran sở hữu một dải đất rộng lớn mà chính quyền gần như bỏ mặc, không phát triển hạ tầng, không thúc đẩy định cư và cũng chẳng mặn mà gì với du lịch hay là công nghiệp. Vùng đất ấy tồn tại lặng lẽ như một cái bóng bên cạnh phần Iran năng động ở phía tây bắc, nhưng chính cái bóng ấy lại nói lên rất nhiều điều về cấu trúc không gian, chiến lược an ninh và giới hạn sinh tồn mà họ đang phải đối mặt. Khi nhìn vào bản đồ của quốc gia này, ta sẽ thấy toàn bộ phần phía đông hầu như được bỏ trống. Nó kéo dài từ Bắc Khorasan cho đến Rajavi Khorasan, Nam Khorasan, Sistan, Baluchestan và Kerman, với tổng diện tích là 663.242 km², chiếm khoảng 40% diện tích đất nước. Nơi đây còn bị bao phủ bởi các dãy núi khô cằn và những sa mạc khắc nghiệt bậc nhất châu Á. Trong đó sa mạc Lut nằm ngay giữa trung tâm, từng được ghi nhận là nơi nóng nhất hành tinh, với nhiệt độ bề mặt đo được vượt quá 70 độ C. Hơn nữa, nó cũng không có cây xanh, không có sông hồ tự nhiên ổn định và không có lượng mưa đáng kể suốt năm. Ở đây, nước quý hơn cả dầu và rất khó để có thể phát triển thành phố hay là sản xuất lương thực trong điều kiện như vậy. Các thống kê dân cư đã phản ánh điều ấy một cách rất rõ ràng. Toàn bộ khu vực có dân số khoảng 14.059.000 người với mật độ là 21,2 người trên 1 km². Trong đó thì tỉnh Sistan, Baluchestan có diện tích 180.726 km² với dân số là 2.777.000 người, tức là chỉ có khoảng 15,4 người trên 1 km². Thậm chí tỉnh Nam Khorasan còn có mật độ thấp hơn với diện tích 151.913 km², nhưng dân số chỉ là 786.000 người, tức là chỉ có 5,2 người trên 1 km². Nơi đây vừa khó sống về điều kiện tự nhiên, vừa là vùng rủi ro cao về an ninh. Tỉnh Sistan Baluchestan là minh chứng rõ ràng nhất. Đây là nơi sinh sống chủ yếu của người Baloch, một tộc người thiểu số theo Hồi giáo Sunni, trong khi phần lớn người Iran theo Hồi giáo Shia. Tỉnh này còn giáp với Pakistan và Afghanistan, hai quốc gia có biên giới đầy rối ren, có lịch sử buôn lậu, tội phạm xuyên quốc gia và cũng là nơi trú ngụ của nhiều nhóm cực đoan. Trong nhiều thập kỷ, chính quyền Iran đã phải duy trì sự hiện diện quân sự quy mô lớn ở vùng đất này, không phải để bảo vệ một đô thị lớn nào cả, mà là để bảo vệ đường biên. Điều đó không có nghĩa là ngân sách quốc phòng bị tiêu tốn để duy trì một vùng đất không tạo ra giá trị, không đóng góp dân số đáng kể và không thể quy hoạch theo hướng dân sự. Có thể nói rằng, phần lớn lực lượng quân đội được điều về phía đông Iran chỉ để đóng chốt giữ đất. Những đơn vị đặc nhiệm, các chốt biên phòng, hệ thống quan sát điện tử, tất cả đều phục vụ cho một mục tiêu duy nhất, đó là để ngăn chặn các nhóm vũ trang từ bên kia biên giới xâm nhập, cũng như gây bất ổn trong nội địa. Cứ vài tháng, báo chí Iran lại đưa tin về những vụ đụng độ giữa lực lượng vệ binh cách mạng và các nhóm buôn lậu vũ khí, ma túy hoặc là phiến quân có liên kết với Taliban hay là Al-Qaeda. Trong điều kiện như vậy, không một nhà đầu tư nào hay là một nhóm dân cư nào muốn lập nghiệp ở một nơi bị định nghĩa là vùng chiến sự tiềm năng. Nhưng đây cũng là địa điểm Iran từng đặt nhiều kỳ vọng trong những dự án mang tính đối ngoại. Nổi bật là cảng Chabahar hợp tác với Ấn Độ, được kỳ vọng sẽ trở thành cửa ngõ ra Ấn Độ Dương và đối trọng với cảng Wada do Trung Quốc xây dựng ở Pakistan. Tính đến năm 2025, năng lực xử lý hàng hóa của cảng đang được mở rộng từ 100.000 TEU lên 500.000 TEU, với kế hoạch kết nối cảng với mạng lưới đường sắt của Iran vào giữa năm 2026,
thông qua tuyến đường sắt dài 700 km nối Chabahar với Zahedan. Nó sẽ được tích hợp vào hành lang vận tải quốc tế Bắc Nam, qua đó tăng cường kết nối khu vực và thương mại. Tehran kỳ vọng sẽ biến Chabahar trở thành cửa ngõ thương mại để kết nối với Ấn Độ, Trung Á và Afghanistan mà không phụ thuộc vào các tuyến vận tải do phương Tây kiểm soát. Nhưng cho đến nay, mọi thứ vẫn chỉ nằm ở mức tiềm năng. Do thiếu hạ tầng giao thông nối liền từ nội địa cho đến Chabahar, thiếu dân cư đủ lớn để tạo động lực kinh tế và đặc biệt là thiếu an ninh khu vực, nên cảng này chỉ hoạt động cầm chừng, chứ chưa bao giờ vươn tới vai trò chiến lược như là kỳ vọng ban đầu. Đặc biệt, biến động địa chính trị với Israel cũng đang đặt nó vào những rủi ro nhất định. Tất cả đã cho thấy rằng, bỏ hoang phía đông không chỉ là vấn đề về địa lý mà còn là thất bại của những tham vọng quốc gia không thể đi kèm với kiểm soát thực tế. Iran có thể sở hữu những bản vẽ chiến lược tuyệt đẹp về hành lang kinh tế Đông Tây, nhưng chừng nào phía đông vẫn là sa mạc không có người ở và vẫn là vùng đất bất an thì mọi kế hoạch sẽ chỉ là trên giấy. Và vì vậy, Iran đã chọn cách cũ nhưng hiệu quả, đó là không đầu tư thêm và cũng không phân tán lực lượng mà cứ để vùng đó ở trạng thái chống người, đầy lính rồi dồn toàn bộ năng lực về phía Tây Bắc, nơi có thể kiểm soát hoàn toàn và tạo ra giá trị thực. Chiến lược phát triển hướng nội. Vì không thể tìm thấy sự an toàn từ các quốc gia láng giềng nên Iran không phát triển các khu vực ven biển. Nước này chọn cách phát triển hướng nội, tức là quay về với vùng cao nguyên phía Tây Bắc của mình, nơi không có biển. Nhưng đó lại là nơi họ đặt trung tâm quyền lực, tập trung dân cư, phát triển công nghiệp và củng cố hệ thống hạ tầng quốc gia. Như đã nói ở trên, diện tích đất nông nghiệp của Iran chỉ khoảng 12% và phần lớn trong số đó tập trung ở phía Tây Bắc, khu vực có khí hậu ôn hòa hơn và có dòng nước từ dãy núi Zagros. Với sự hiện diện của thủ đô Tehran cùng với các thành phố lớn như là Tabriz, Isfahan hay là Shiraz, đây không chỉ là trung tâm hành chính mà còn là pháo đài tự nhiên của đất nước. Với độ cao trung bình từ 1.000 cho đến 1.500 mét, khu vực này vừa tránh được khí hậu khắc nghiệt của sa mạc phía đông, vừa tránh xa các vùng ven biển dễ bị can thiệp quân sự. Nó còn là nơi tập trung phần lớn các ngành công nghiệp trọng điểm như là thép, hóa chất, xe hơi, hàng không dân dụng và các trung tâm nghiên cứu cũng như đại học lớn của cả nước. Nói cách khác, toàn bộ xương sống của Iran, từ dân cư, sản xuất, giáo dục cho đến hành chính, đều được đóng chốt ở một vùng nội địa sâu, tách biệt khỏi các rủi ro từ bên ngoài. Cũng đừng quên rằng, Iran là một quốc gia có cấu trúc dân tộc và tôn giáo phức tạp, trong khi các vùng ven biển phía đông và phía nam là nơi cư trú của nhiều nhóm dân tộc thiểu số như là người Ba Lóc, người Quốc hay là người Ả Rập, thì vùng phía Tây Bắc chủ yếu là người Ba Tư. Đây là nhóm sắc tộc chiếm đông nhất với 61%, có mức độ trung thành cao với nhà nước trung ương. Sự lựa chọn phát triển vùng này không chỉ nhằm vào điều kiện địa lý mà còn nhằm tới việc duy trì trật tự chính trị nội bộ. Bên cạnh đó, nơi đây sẽ giúp cho chính quyền có thể kiểm soát toàn bộ quốc gia, điều động quân đội, phản ứng với khủng hoảng mà không cần phải lo lắng về nguy cơ bị đánh úp từ ngoài khơi hay là bị can thiệp từ biên giới đất liền. Đó cũng là nơi dễ kiểm soát truyền thông, dễ phong tỏa nếu cần và dễ bảo vệ bằng các lớp phòng thủ tự nhiên từ phía núi non. Điều này còn giúp cho họ tập trung vào các tuyến đường vận tải nội địa, giảm sự phụ thuộc vào các đường biển vốn dễ bị phong tỏa. Trong bối cảnh cấm vận kinh tế thì chính quyền chỉ có thể buôn bán qua các nước láng giềng thân thiện hơn như là Armenia, Azerbaijan hoặc là hướng lên phía bắc qua biển Caspi, nơi ít bị kiểm soát hơn. Điển hình là họ có thể sử dụng hành lang vận tải quốc tế Bắc Nam để tránh các tuyến đường dễ bị tổn thương như là eo biển Hormuz. Tehran đang phát triển tuyến đường này trở thành một hành lang vận tải hàng hóa đa phương với tổng chiều dài 7.200 km, giúp kết nối Ấn Độ, Iran, Azerbaijan, Nga, Trung Á cũng như châu Âu thông qua sự kết hợp của vận tải đường biển, đường sắt và đường bộ. Sự xoay trục về bên trong vừa là một phản ứng chính trị, vừa là giải pháp thực tế để ứng phó với một thế giới đầy rủi ro. Khi nói về vai trò chiến lược của vùng Tây Bắc, không thể bỏ qua khả năng tự cường công nghệ, một trụ cột sống còn trong chính sách phát triển của Iran. Do bị cấm vận dài hạn, nước này buộc phải xây dựng các ngành công nghiệp lõi như là sản xuất vũ khí, chương trình hạt nhân, công nghệ quân sự và cả cảng hàng không trong một không gian kiểm soát cao, ít rò rỉ và dễ bảo vệ. Tất cả các trung tâm nghiên cứu khoa học quân sự, các viện công nghệ lớn nhất của Iran đều được đặt tại vùng Tây Bắc, nơi được bảo vệ tự nhiên bởi địa hình núi non và được bảo vệ chính trị bằng mạng lưới an ninh nghiêm ngặt. Nước này từng triển khai thử nghiệm tên lửa, phát triển công nghệ quốc phòng,
cũng như xây dựng hệ thống phòng thủ lưới. Tất cả đều là những lĩnh vực sống còn với một quốc gia luôn bị coi là đối thủ tiềm tàng của phương Tây. Dù có vị trí hiểm trở, nhưng các cơ sở hạt nhân quan trọng của nước này vẫn không tránh khỏi sự truy quét của Mỹ, điển hình là chiến dịch Midnight Hammer vào ngày 22 tháng 6 năm 2025. Ở cấp độ chiến lược đối ngoại, khu vực này cũng giúp Iran duy trì các mối quan hệ phức tạp nhưng cần thiết với các quốc gia đang ở vùng Caucasus. Thông qua các cửa khẩu tại đây, Iran vẫn giữ được ảnh hưởng nhất định với Armenia và Azerbaijan, hai quốc gia vốn có vai trò then chốt trong thế cờ Nga, Thổ Nhĩ Kỳ, phương Tây. Về mặt chính thức, Tehran duy trì lập trường trung lập, kêu gọi giải quyết hòa bình và tôn trọng toàn vẹn lãnh thổ. Tuy nhiên thì trên thực tế, họ có xu hướng ủng hộ Armenia, cung cấp hợp tác kinh tế và viện trợ nhân đạo, trong khi phản đối các bước tiến quân sự và yêu sách lãnh thổ của Azerbaijan. Mục đích của hành động này là nhằm cân bằng ảnh hưởng của Thổ Nhĩ Kỳ và Israel trong khu vực, nhất là mối quan hệ chặt chẽ giữa họ với Azerbaijan. Hơn nữa, việc Iran đặt toàn bộ nền tảng điều hành nhà nước tại cao nguyên Tây Bắc đã tạo ra một hệ sinh thái phát triển khép kín, với nhà nước giữ vai trò trung tâm kiểm soát gần như tuyệt đối. Hạ tầng viễn thông, năng lượng, giao thông, giáo dục và y tế, tất cả đều tập trung và vận hành từ vùng lõi này. Điều đó cho phép chính phủ giảm thiểu rủi ro phân mảnh quyền lực, điều rất dễ xảy ra ở các quốc gia có cấu trúc địa lý trải rộng và chia cắt. Trong một thế giới mà các cuộc nổi dậy địa phương có thể bùng lên bất cứ lúc nào, thì việc duy trì sự gắn kết và thống nhất trong một vùng dễ kiểm soát là điều tối quan trọng. Sự phát triển hướng nội cũng khiến cho Iran phải đối mặt với các áp lực dân số đè nặng lên một số khu vực trung tâm. Các thành phố như là Tehran hiện đã trở nên quá tải và ô nhiễm, cùng với đó là giá nhà đất tăng vọt, còn hạ tầng giao thông thì liên tục quá tải. Bất chấp mùa hè thiếu nước, mùa đông thì khói bụi dày đặc, nhưng người dân vẫn phải che nhau sống ở đó vì họ không có lựa chọn nào khác. Vùng ven biển không mời gọi, vùng phía đông thì sa mạc hóa, chỉ có cao nguyên là đủ an toàn để sinh sống. Đó là vòng luẩn quẩn mà chính chiến lược hướng nội tạo ra, một chiến lược đúng về mặt an ninh nhưng khó khăn về mặt phát triển lâu dài. So sánh với các quốc gia vùng vịnh khác. Nếu chỉ nhìn vào bản đồ trữ lượng dầu mỏ, Iran có vẻ không thua kém gì những ông hoàng vùng vịnh như là Ả Rập Saudi, UAE hay là Qatar. Theo đó thì nước này sở hữu 209 tỷ thùng dầu chỉ đứng sau Venezuela và Ả Rập Saudi. Nhưng khi nhìn lại diện mạo kinh tế, chất lượng sống, năng lực đầu tư và vị thế quốc tế thì Iran lại bị tụt hậu rất xa so với các quốc gia láng giềng. Lý do là họ đã bỏ mất một yếu tố căn bản mà các quốc gia vùng vịnh khác đã tận dụng, đó là biển và kết nối chính trị. Hiện nay UAE, Qatar hay Bahrain tuy có diện tích nhỏ nhưng sở hữu hệ thống cảng biển hiện đại, sân bay quốc tế kết nối toàn cầu và mô hình phát triển xoay quanh khu vực ven vịnh Ba Tư. Chẳng hạn như Dubai, từ một làng chài nhỏ đã trở thành trung tâm logistics toàn cầu, hay là Abu Dhabi được biết đến là trung tâm chính trị, tài chính khu vực, còn Doha là nơi tổ chức World Cup, sở hữu hãng hàng không Qatar Airways bay khắp Nam châu. Trong khi dù có đường bờ biển dài hơn, nhưng Iran không bao giờ có được cảm giác đó. Điển hình là cảng Bandar Abbas, dù mang tầm vóc là cảng lớn nhất, nhưng nó chỉ phục vụ nội địa và mục đích quân sự. Hay là cảng Chabahar từng được kỳ vọng sẽ trở thành đối trọng với cảng Wada của Pakistan, nhưng đến nay thì vẫn ì ạch. Cũng cần nhìn vào cấu trúc kinh tế để thấy được sự chênh lệch sâu sắc. Các nước vùng vịnh, đặc biệt là UAE và Qatar, đã thành công trong việc tái cấu trúc nền kinh tế từ chỗ phụ thuộc vào dầu mỏ, dần chuyển sang lĩnh vực dịch vụ, tài chính, logistics và du lịch. Họ sử dụng biển như một hạ tầng chiến lược để gắn kết với thế giới. Trong đó phải nhắc đến cảng Jebel Ali ở Dubai. Đây là cảng nhân tạo lớn nhất và bận rộn nhất ở Trung Đông, có nhiệm vụ kết nối Đông Á với châu Âu và châu Phi. Cùng với đó là sân bay quốc tế Doha, giữ vai trò là trạm trung chuyển toàn cầu. Họ còn xây dựng và phát triển các dự án và thành phố ven biển, điển hình là Jeddah ở Biển Đỏ, hay là các thành phố ven biển trung tâm của UAE cũng được hình thành theo công thức này. Ngược lại thì Iran gần như bị bóp nghẹt trong nội địa. Nước này bị phong tỏa kinh tế, không thể nhập khẩu thiết bị, không thu hút đầu tư quốc tế và cũng không thể sử dụng các tuyến đường hàng hải quan trọng vì bị Mỹ kiểm soát. Những khu vực như là Sistan, Baluchistan dù có tiềm năng biển thì vẫn bị bỏ hoang hoặc là chỉ dùng cho mục đích quân sự. Tất nhiên thì vẫn có những điểm Iran vượt trội hơn, chẳng hạn như hệ thống giáo dục đại học, nền khoa học hạt nhân và công nghệ tên lửa. Nhưng xét về khả năng chuyển đổi từ năng lực khoa học sang năng lực kinh tế thì họ vẫn chưa thành công.
Bởi vì để kiến thức phát triển trở thành sức mạnh công nghiệp, Iran cần có chuỗi cung ứng toàn cầu, môi trường đầu tư cởi mở và dòng tiền từ bên ngoài. Còn giờ đây, khi biển bị bịt lại và kinh tế bị trói buộc, thì ngay cả trí tuệ cũng bị bó hẹp trong không gian địa lý. Hơn nữa, do chế độ thần quyền không được lòng toàn bộ người dân Iran nên nhiều người tài giỏi đã chuyển sang sinh sống ở nước ngoài, tạo ra hiện tượng chảy máu chất xám. Có thể thấy, Iran không chỉ đóng cửa với bên ngoài mà còn tự giới hạn khả năng phát triển của bản thân để đáp ứng nhu cầu chính trị của giới giáo sĩ. Và trên đây là những lý do khiến cho phần lớn diện tích của Iran bị bỏ hoang, nhất là khu vực ven biển. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.